tranh cãi việc Hứa Khải có cát xê cao hơn Đàm Tùng Vận trong phim Em đẹp hơn cả ánh sao. Em đẹp hơn cả ánh sao là bộ phim đang hot nhất thời điểm hiện tại. Mọi chủ đề xoay quanh bộ phim đều được người hâm mộ vô cùng quan tâm. Mới đây, trang Up Media của Trung Quốc đã tiết lộ số cát xê của dàn diễn viên trong phim. Theo Up Media, Hứa Khải có số cát xê cao nhất đoàn phim, khoảng 14 triệu tệ, 48 tỷ đồng. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận lại chỉ nhận được khoảng 11 triệu tệ, khoảng 38 tỷ đồng. Đàm Tùng Vận bất ngờ có cát xê thấp hơn Hứa Khải. Lý giải cho điều này, các blogger giải trí cho rằng gần đây tên tuổi của Hứa Khải đã hot trở lại với những dự án phim được chú ý như Lạc Du Nguyên, Thừa Hoan Ký. Việc nam diễn viên được nâng cát xê sau gần 10 năm diễn xuất cũng là điều có thể hiểu được. Ngoài ra trong bộ phim Em đẹp hơn cả ánh sao, nhân vật nam chính Hàn Đình có khá nhiều phân cảnh quan trọng, có ảnh hưởng đến mạch phim. Thời gian lên sóng của Hứa Khải cũng ngang ngửa Đàm Tùng Vận nên việc được nhận cát xê cao là điều dễ hiểu. Tuy nhiên, không ít người hâm mộ của Đàm Tùng Vận tỏ ra bất bình vì nữ diễn viên vốn có phiên một thành tích lẫn khả năng diễn xuất đều tốt hơn nhưng lại nhận về số cát xê thấp hơn khá nhiều. Hứa Khải được kỳ vọng trở lại đỉnh cao sự nghiệp. Thời gian gần đây, sự nghiệp Hứa Khải được đánh giá ngày càng khởi sắc khi có liên tiếp những bộ phim hiện đại được chú ý như Thừa Hoan Ký, Em đẹp hơn cả ánh sao. Việc Vu Chính cố gắng cho nam diễn viên đóng cùng những nữ diễn viên tên tuổi như Dương Tử, Đàm Tùng Vận có lẽ là lựa chọn vô cùng sáng suốt. Đặc biệt trong bộ phim Em đẹp hơn cả ánh sao, vóc dáng nhỏ nhắn, diễn xuất dễ chịu và tương tác tự nhiên với bạn diễn của Đàm Tùng Vận đã giúp Hứa Khải tự tin hơn trong diễn xuất rất nhiều. Nam diễn viên được kỳ vọng có thể trở lại thời kỳ đỉnh cao sự nghiệp như năm 2018 khi Diên Hy Công Lược lên sóng. Hành trình vươn lên của Đàm Tùng Vận sau khi bị chê không thể diễn vai nữ chính vì sở hữu gương mặt baby trẻ trung mà Đàm Tùng Vận đã phải cố gắng rất nhiều để thay đổi bản thân. Khán giả mới biết Đàm Tùng Vận trong 5 năm trở lại đây nhưng thực tế cô đã vào nghề từ năm 2005 và cũng coi là một diễn viên thâm niên rồi. Tuy nhiên, hành trình gần 20 năm sự nghiệp của Đàm Tùng Vận không trải qua suôn sẻ và cô gặp phải rất nhiều khó khăn, nguyên nhân đến từ gương mặt quá baby. Thậm chí có người từng nói với Đàm Tùng Vận rằng gương mặt trẻ con khiến cô không thể diễn được vai nữ chính. Đáp lại những lời khẳng định này, nữ diễn viên Chân Hoàn Truyện cho biết, khi đó tôi đã nghĩ điều này không đúng chút nào. Sau này khi đã thành công đóng vai chính, tôi nhớ đến lần bản thân bị nghi ngờ và cũng nhớ đến những lần được động viên. Tôi vẫn sẽ mãi duy trì tình yêu của bản thân với diễn xuất. Không thể phủ nhận, gương mặt quá trẻ trung từng là trở ngại trên con đường phát triển sự nghiệp của Đàm Tùng Vận. Các nhà làm phim thường mời Đàm Tùng Vận đảm nhận vai nữ sinh, từ thiếu nữ toàn phong, điều tuyệt nhất của chúng ta cho đến lấy danh nghĩa người nhà chỉ vì cô trẻ hơn nhiều so với tuổi thật, cộng thêm diễn xuất tự nhiên. Nữ diễn viên 9X đảm nhận vai nữ sinh rất mượt, mà những bộ phim trên còn là tác phẩm tiêu biểu trong sự nghiệp của cô. Ngay cả lúc đóng Em đẹp hơn ánh sao, những phân đoạn thời sinh viên của nữ chính vẫn được Đàm Tùng Vận thể hiện rất ấn tượng. Không ai nghĩ cô đã bước sang tuổi 34, một ngôi sao ở ngưỡng tuổi U40 nhưng vẫn có thể hóa thân vào những vai cô gái trẻ ngồi trên giảng đường mà không bị lộ dấu vết thời gian như vậy. Đàm Tùng Vận có lẽ là người duy nhất. Đối với Đàm Tùng Vận, việc cứ mãi quanh quẩn với những vai nữ sinh năng động nhiệt huyết sẽ khiến cô không thể tồn tại lâu dài trong showbiz được. Vì thế, người đẹp lấy danh nghĩa người nhà đã lựa chọn truyền hình. Cô tìm kiếm các vai diễn trưởng thành hơn, như trong Mùa hè của Hồ Ly chẳng hạn. Thành công ngoài mong đợi của bộ phim đã khiến khán giả thấy được mặt khác của Đàm Tùng Vận. Hóa ra cô cũng có thể đóng vai một người trưởng thành tốt đến vậy. Thừa thắng xông lên, Đàm Tùng Vận đã hạn chế đến mức tối đa các vai nữ sinh, tìm kiếm những vai mới mẻ và đa dạng hơn như trong Cẩm Y Chi Hà, Cẩm Tâm Tượng Ngọc hay Hướng Gió Mà Đi. Tất nhiên,
những nỗ lực của Đàm Tùng Vận đã được đền đáp và hoàn toàn thoát khỏi hình tượng mặt baby chỉ đóng được vai học sinh mà netizen từng gán cho cô ngày trước. Kể từ năm 2020 cho đến nay, năm nào Đàm Tùng Vận cũng có phim làm mưa làm gió với thành tích ấn tượng. Thậm chí bộ lấy danh nghĩa người nhà còn giúp cô được đề cử thị hậu giải Bạch Ngọc Lan, vượt qua nhiều ngôi sao đình đám như Dương Tử và Địch Lệ Nhiệt Ba. Đàm Tùng Vận được truyền thông Trung Quốc gọi là nữ hoàng rating thế hệ 9X. Sắp tới, Đàm Tùng Vận sẽ thử thách bản thân với cổ trang thần tượng, dòng phim vốn không phải là sở trường của cô. Trước đó, ngôi sao sinh năm 1990 này đã có được thành tựu thông qua Cẩm Y Chi Hạ và Cẩm Tâm Tựa Ngọc, chỉ có điều cô không được các nhà làm phim cổ trang yêu ái cho lắm. Giờ đây, Đàm Tùng Vận đang muốn rời bỏ những bộ phim hiện đại để khai phá miền đất hứa, bên cổ trang. Đây cũng coi như là một thử thách mới trên con đường sự nghiệp của cô. Thật ra, Đàm Tùng Vận rất giống với Triệu Lệ Dĩnh, từng bị xem nhẹ vì không có nhan sắc quá nổi bật. Nhưng đối với một diễn viên, chỉ có diễn xuất mới có thể giúp họ tiến xa hơn và Đàm Tùng Vận chính là ví dụ điển hình cho những ngôi sao vươn lên bằng năng lực của bản thân chứ không phải ngoại hình.